Bởi vì là cái hành trình anh em mình để trở thành 1 triệu phú thôi, 1 triệu đô la thôi, nó là một hành trình rất rất dài anh em ạ. Và có thể sống nốt phần đời còn lại không bao giờ chạm được. Thì theo cái thống kê này của tại Việt Nam thì có 583 cá nhân siêu giàu, tài sản ròng trên 30 triệu đô vào năm 2017. Và đến cuối năm 2022, con số này tăng lên thành 1.059 người. Và dự báo đến cuối năm 2027, con số này sẽ gần chạm mốc 1.300 người. Thêm 22%. Con số này được tôi ám thị vào đầu tôi từ sinh nhật năm ngoái. Còn trước đấy thì mình chưa dám nghĩ lớn như thế. Đấy, ngày xưa thì mình mong muốn là tài sản mình lên đến khoảng đến tầm chục triệu đô là thế rồi, nghỉ ngơi coi. Thế là sau khi mà nó mấp mé được cái con số đấy thì bắt đầu lại tự nhiên lại có cái bài báo này, nó chả hiểu như nào, nó lại đập vào mặt mình. Đây thì tôi rất là ấn tượng, bởi vì là một con số là 1.300 người vào năm 2027. Có nghĩa là bây giờ là 2024, hết 24, hết 25, hết 26, còn 3 năm nữa. Thì tôi mới tính được là nếu như mà theo cái tốc độ tăng trưởng của nền kinh tế cộng với lại tốc độ tăng trưởng của bản thân thì không có cách nào trong vòng 3 năm tăng được con số đấy cả. Đấy, có nghĩa là gấp 3 tài sản trong 3 năm là khó. Nhưng mà tôi mới đặt ra một cái tầm nhìn là đến năm 2033. Sau cái tầm nhìn đấy là tầm nhìn của năm ngoái. Và năm nay thì sau khi tôi phân tích dữ liệu của nền kinh tế thì tôi thấy là từ năm 2024 cho đến năm 2033 thì là nền kinh tế Việt Nam chạm ngưỡng 1.000 tỷ đô. Đấy, nó có một cái sự hội tụ gì đấy nhất định. Sau hơn nửa năm thì bắt đầu tôi thống kê cái dữ liệu khách quan là nhìn xem là những cái gì nó là ủng hộ mình, những cái gì nó mang tính thuận lợi ủng hộ mình, thì tôi mới nhìn thấy là dữ liệu của nền kinh tế đang rất là ủng hộ. Thế tưởng tượng anh chị em tưởng tượng là 30 triệu đô nó khoảng 700 tỷ. 700 tỷ thì nó loanh quanh chỉ đâu đó khoảng 15 bất động sản khoảng tầm 40, hơn 40 tỷ, thế là xong. Cho nên là hãy cứ ước mơ và hãy cứ dại khờ. Đến lúc mình đạt được cái con số 30 triệu đô này là nó không phải là 1.300 người nữa, mà nó có thể là lên đến 3.000 người hoặc là 4.000 người hoặc là bao nhiêu nghìn người đấy. Nhưng nó vẫn là con số rất ít. Giả sử nó lên tới tận 3.000 người đi, nó còn là gấp đôi số năm 2027 đi. Nào em thử lấy 3.000 người chia cho 100 triệu, nó là tỷ lệ bao nhiêu phần trăm? 0,003%. Bé tí thì đi. Người Việt Nam có tài sản ròng lớn hơn 1 triệu đô la thì nào Google phát xem có cái báo cáo nó gần nhất không nào? 20.000 người, nếu mà 20.000 người chia cho 100 triệu thì nó sẽ là tỷ lệ là bao nhiêu? Đấy, đầu tiên là mình phải lọt vào cái top này đã, 0,02. Còn con đấy là 0,003 đúng không? Con số này là nó nhiều hơn nhiều lần so với con số nãy. Thế vậy đầu tiên là mình phải lọt vào con số này đã. Bởi vì là cái hành trình anh em mình để trở thành 1 triệu phú thôi, 1 triệu đô la thôi, nó là một hành trình rất rất dài anh em ạ. Và có thể sống nốt phần đời còn lại không bao giờ chạm được. Có thể không bao giờ chạm được. Bởi vì nó là gì? Một hành trình đầy gian nan và đầy thử thách. Nếu như bạn không có một cái tính cam kết và kỷ luật thì chắc chắn một điều rằng bạn không bao giờ đạt được con số đấy, không bao giờ chạm tay được. Nó con số nghe 25 tỷ nghe nó bé tí nhưng mà cứ thử làm mà xem. Gian nan vô cùng. Cho nên thông qua cái hoạt động chạy bộ thì giúp cho anh em mình ấy có được nhiều năng lượng và có được cái kỷ luật và có được cái tính cam kết. Tôi chia sẻ cho anh chị một cái điều này. Cách đây hơn 15 năm trước, tôi đọc được một cái nội dung của một ông thầy người Tây. Ông ấy xuất bản một cuốn sách và tôi đọc tôi thấy rất là hay vào năm 2006. Và tôi đào gọi là giống như kiểu là ngày xưa gọi là đào tất tần tật cái gì thuộc dây mơ dễ má của cụ này tôi đào bằng được. Tôi mua tôi mang về những cái gì nó là sách của ông ấy. Bởi vì lúc đấy là mình bảo để mà bay sang bên Mỹ học thì không có điều kiện. Và tôi đào tất cả những cái gì sách mà đã dịch ra tiếng Việt. Theo thời gian cứ ra là tôi mua. Thậm chí là chưa biết nó nội dung là cái gì tôi mua tất. Và bây giờ cái giá sách nhà tôi là có tận 20 mấy đầu sách của ông này. Và có những quyển mình đọc cày đi cày lại 4 năm bận luôn, 4 năm lần luôn. Có nghĩa là gì? Follow triệt để và làm tất tần tật những cái gì. Ông là tỷ phú cơ mà. Ông là tỷ phú đô la. Và ông ấy có viết sách và ông ấy chia sẻ lại cho hậu thế những cái thứ mà phải nói là vô cùng tuyệt vời. Thông qua những cái hoạt động điều hành 23 doanh nghiệp, gọi là kinh doanh trên toàn cầu, với một cái đội nhóm khổng lồ 23 công ty, em tưởng tượng là nó khủng khiếp cấp độ nào. Thế vậy là mình phải học, và học mình làm triệt để tất cả những cái điều đấy. Và những cái gì ông ấy chia sẻ mà tôi có thể áp dụng được là tôi áp dụng được luôn, và tôi đọc và tôi ghi lại, chưa áp dụng được tôi cứ ngẫm tôi để đấy, xong dần bắt đầu mình ngộ dần ra. Thế nên là mình đã tìm được chân lý rồi, mình phải làm đến chết luôn. Có những người học theo kiểu nửa vời ấy, lâu lâu mới xuất hiện một tí,
Xong bắt đầu học mỗi lúc một tí, xong bắt đầu lên mạng xã hội góp nhặt mỗi thứ một tí, xong nó rời rống rỗng, nó chả liên quan đến nhau cả. Xong bắt đầu dùng mỗi ông một tí, mỗi ông một tẹo, xong mỗi số một tí, thế là nó hỏng. Xong nó là vừa mất thời gian vừa mất tiền, xong rồi bắt đầu lại đau khổ, bắt đầu lại đi tìm những cái khác, xong cuối cùng sau 5-7 năm sau gặp lại nó vẫn lang thang thế. Cho nên là anh em mình đã có con đường rồi, đã có tầm nhìn rồi, đã có mọi thứ rồi, thì thôi phải chiến đấu điên cuồng lên, nó điên lên một tí. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay.